để cùng tập thể các bà các mẹ các chị đứng với ca khúc Mùa Xuân Có Em do ca sĩ Di Mạch biểu diễn cho được một quý vị tìm hiểu. Với kinh phí tương đương chào đón 18 tháng 3, Di Mạch xin chúc các vị đại biểu khách quý, các bà các mẹ cùng các em lời kính chúc sức khỏe và chào đón một mùa xuân mới với tràn đầy niềm vui và hạnh phúc qua ca khúc Mùa Xuân Đó Có Em. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.